Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cái cách làm bánh canh tại nhà nè, để mình nấu cái nồi súp bánh canh. Bánh canh này thì nó có cái độ dai ngon nè, và mình ăn để dành ăn được cũng lâu lắm á. Làm xong các bạn cho vào tủ lạnh, hay khi nào ăn thì mình đem ra mình luộc mình ăn. Thì mời các bạn cùng vào bếp để coi bánh canh ngon thưởng thức, và đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày ủng hộ mình nha. Trước hết thì mình chuẩn bị xương thịt. Thì mình có ở đây là xương ống nè, thịt giò heo và phèo, cũng như là da heo. Tất cả các nguyên liệu thì mình muốn ăn cái gì chọn cái đó nha. Tiếp theo thì mình dùng 2 cái củ hành tím để chút nữa mình luộc xương. Củ cải đỏ, củ cải trắng, củ sắn, củ cải muối và một ít hành ngò. Nấu một nồi nước sôi, các bạn sẽ cho cái phần xương giò vô mình trụng sơ nha. Trụng sơ vậy thì xương nó sạch á. Cho hết vô luôn. Mình trụng nó ra hết cái phần bọt dơ nè, và cái phần thịt xương nó săn chắc lại thì nó không có bị bọt á. Khi mà các bạn thấy cái da ở ngoài nó săn lại vậy được rồi, mình vớt nó lên. Thì mình có 2 cây xương ống để mình nấu cho nó ngọt nước xương, thì nước súp nó sẽ ngon. Rồi bây giờ thì mình đi gọt củ sắn nha. Tất cả các củ thì mình nấu để có nước ngọt cho nó ngon cái nồi súp. Cắt cái củ hành ra làm 2 luôn. Củ sắn các bạn cũng cắt khúc để mình lấy nước ngọt. Cà rốt này thì chút nữa mình cho vô ăn cùng, cho nên là mình sẽ cắt khúc rồi mình sẽ tỉa hoa, tỉa ra những cái khía. Xong cái chút nữa mình cắt phanh lại nó sẽ ra được cái bông hoa. Rồi các bạn sẽ cắt khoanh mỏng mỏng lại nha. Cắt xong hết rồi, mình chuẩn bị một cái nồi nước. Các bạn sẽ cho tất cả các củ này vô, mình sẽ nấu cho nó sôi nhẹ lên. Khi mà nước nó sôi lên, các bạn hãy cho xương vô. Thì mình cho cái phần xương ống vô trước ha, để mình nấu cho nó ra nước ngọt. Sôi lên thì có bọt, các bạn phải hớt bọt thì nồi nước súp của mình nó mới trong. Mình hớt cho nó sạch thì khi mà mình nấu lên cái nước nó trong nó ngon. Các bạn sẽ để đây mình nấu cái xương ống này nửa tiếng đồng hồ trước. Xong rồi cái mình hãy cho da và giò heo vô. Rồi mình để đây mình nấu nha. Tiếp theo thì mình chuẩn bị 500g bột gạo để mình làm bánh canh. Thì các bạn dùng bột gạo loại nào cũng được hết. 200g bột năng và 100g bột bắp nha. Thì mình dùng bột năng và bột bắp là 300g. Bột bắp sẽ giúp cho sợi bánh canh nó dai mà nó không có bị nhão. 1 muỗng cà phê muối, và đây là dầu ăn. Giấm hoặc là chanh giúp khử mùi hôi của bột đóng gói. Rồi mình sẽ cho hết 500g bột gạo vô trong cái thau nè. Bột bắp 100g thì tương đương là 10 muỗng canh lưng. 200g bột năng cho vô hết tất cả luôn. Muối mình cho vô luôn nha. Rồi các bạn sẽ trộn sơ qua, cho 3 loại bột này nó hòa chung với nhau. Mình sẽ cho vào đây 500ml nước sôi để lấy trùng bột. Và nước sôi các bạn sẽ cho vô từ từ nha. Mình cho đều vậy nè. Xong rồi cái mình trộn nó lên. Nước sôi sẽ giúp cho bột nó lấy trùng, khi mà mình làm nó không có bị chảy bột. Rồi mình sẽ cho tiếp cho đủ luôn. Các bạn cho nước sôi vô cái mình thấy cái bột nó sẽ trong lại liền luôn và nó nóng lắm. Mình trộn đều thì bây giờ thấy cái bột nó sẽ dẻo dẻo vậy nè, nó quện thành một khối rồi đó. Các bạn sẽ sờ tay vào thử nha. Và nó dẻo dẻo như là được rồi nè. Rồi mình để đây một chút. Quay qua cái nồi nước dùng thì các bạn hớt bọt nha. Cứ để lửa nhỏ và có bọt là mình hớt. Hớt hoài luôn để cho nước súp nó trong. Rồi mình cũng để lửa nhỏ và tiếp tục nấu cho nó mềm. Quay trở lại thau bột thì mình cho nó qua cái thau lớn hơn, tại thau hồi nãy nó hơi nhỏ. Rồi bây giờ các bạn cho vào đây 1 muỗng canh giấm hoặc là nước cốt chanh.
Rồi mình sẽ cho vào đây dầu ăn nha. Mình cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Các bạn sẽ nhồi đều lên. Lúc này bột nó vẫn còn hơi ấm ấm á. Rồi cái mình nhồi lên. Mình sẽ cho tiếp vào đây là 300ml nước ấm nữa. Tại vì trong cái ấm hồi nãy mà mình nấu á, nó sôi thì bây giờ á, nó sẽ còn hơi ấm ấm. Mình cho vô vậy cho bột nó nguội, dễ nhồi hơn. Tại vì nó nóng dữ lắm. Và nhồi đều lên. Thì cái tỷ lệ nước á, và cái tỷ lệ bột là nó bằng nhau luôn. Cho nên là các bạn dùng bột nhiều hay ít cũng được. Miễn sao là hai loại nó bằng nhau nha. Một lượng bột thì một lượng nước. Và nhồi đều lên. Mình nhồi càng kỹ á, thì bánh canh càng dai ngon. Đây thì bột của mình nó sẽ hơi lõn lõn vậy nè. Chứ nó không có quá đặc. Rồi bây giờ các bạn sẽ đậy lại và mình để 15 phút cho bột nó nở ra. Quay trở lại nồi nước súp. Các bạn sẽ kiểm tra xem cái phần da nó sẽ chín trước á. Mình vớt nó lên trước và cái phèo cũng vớt lên luôn. Quay trở lại đây thì mình dùng đây là cái khuôn bánh canh. Và đây là cái khuôn bún. Với bột này các bạn có thể dùng làm bún hoặc là bánh canh đều ngon luôn. Mình cho cái khuôn bánh canh vô. Chuẩn bị nước cho sôi rồi mình cho dầu ăn vô. Quay trở lại bột. Thì bây giờ các bạn sẽ lấy bột và mình cho vô trong khuôn để ép. Cái lượng bột này thì mình ép vô nó cũng dễ lắm. Khi nước phải sôi thì mình mới ép khuôn nha. Các bạn đừng có để nước nó nguội. Nước nó sôi bùng lên cái mình hạ lửa lại, mình ép khuôn bánh canh vô. Rồi bây giờ mình sẽ để cho nó sôi tự nhiên. Khuấy sơ để cho nó đều nha. Rồi các bạn sẽ luộc cho nó chín bánh canh. Khi nước bánh canh á, mà thấy nó nổi lên trên mặt hết và nó sôi bùng lên vậy là nó chín rồi nè. Còn bánh canh nó sẽ hơi trong hơn. Rồi bây giờ mình sẽ vớt lên luôn nha. Chuẩn bị cái thau nước. Mình sẽ cho nó qua cái thau nước để rửa bột lại. Các bạn vớt hết cái chảo bánh canh luôn. Rồi lần lượt thì mình sẽ ép khuôn tiếp. Làm xong một lần đầu thì mình sẽ để đây nha. Mình ngâm nước một chút. Quay trở lại kiểm tra cái nồi nước súp. Thì các bạn xem lúc này á, cái phần xương nó cũng mềm rồi nè. Nước súp thì nó trong. Mình sẽ cho củ cà rốt vô. Cà rốt thì mình cho vô sau để chút mình ăn nha. Rửa cái phần bánh canh này đi. Mình ép xong hết rồi á, các bạn rửa khoảng 2-3 nước để cho bột bánh canh nó trong hơn, nó không có bị hôi. Rồi xong cái mình vớt lên, mình để cho nó ráo nước. Các bạn thấy cọng bánh canh nó ngon ha, nó dai nè. Rồi bây giờ thì mình sẽ nêm nha, hạt nêm nè. Mình sẽ nêm tiếp là bột ngọt và muối. Thì cái lượng gia vị các bạn sẽ điều chỉnh tùy theo cái nước súp mà các bạn nấu nhiều hay ít. Và cuối cùng để cho nó ngọt hơn thì mình sẽ cho vào đây là đường phèn. Đường phèn giúp cho nước súp nó ngọt thanh, nó không có bị ngọt gắt. Và nó có cái độ ngọt tự nhiên dịu dịu á. Rồi mình sẽ nêm nếm lại để cho nó vừa miệng. Bánh canh thì mình đã vớt lên cho nó ráo nước rồi nè. Đây sợi bánh canh rất là dai ngon và nó trong nữa, bóng nữa. Sẽ cho qua đây. Thì bánh canh này á, các bạn làm hôm nay. Cái mình để buổi tối á, mình để qua ngày hôm sau nó sẽ khô hơn nữa. Hoặc là mình làm rồi cái mình ăn ngay trong ngày luôn cũng ngon nha. Bây giờ mình sẽ múc vô trong cái nồi nè. Ăn đến đâu thì các bạn cho vào tô cũng được. Thì mình múc vô trong nồi á, cái mình cho nước súp vô luôn cho nó ngấm cọng bánh canh thì bánh canh nó thấm vị. Ăn nó cũng ngon hơn. Giò heo mình hầm tới nó mềm luôn. Hồi nãy giờ hầm chắc khoảng 2 tiếng á. Cho da heo sắc nhỏ vô. Cho phèo vô luôn. Wow, một nồi bánh canh quá trời ngon. Nước súp đậm đà. Cuối cùng là hành lá và một ít hành phi.
hấp dẫn quá. Các bạn làm để thưởng thức nha, cho gia đình thưởng thức một nồi bánh canh vừa ngon mà vừa bổ rẻ nữa. Làm tại nhà thì sợi bánh canh của mình nó sẽ dai ngon hơn so với các bạn mua ở chợ, cho một ít tiêu nữa. Vậy là mình đã hoàn thành xong một bữa ăn cho gia đình nè. Chỉ bỏ ra một ít thời gian thôi mà có được món bánh canh thật là ngon miệng. Sợi bánh canh thì trong, dai và nhìn thấy nó cũng trắng hơn so với mình mua nữa. Rất là đậm đà luôn. Thì bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức bánh canh với mình nha. Nước súp rất là đậm đà. Bánh canh thì nó dai dai á, ăn nó cũng ngon. Cái nước súp á, các bạn cho thêm xương ống vô á, nước súp rất là ngọt luôn. Và bánh canh này nếu mà các bạn làm nhiều á thì mình cho vào tủ lạnh nha. Khi nào ăn mình đem ra mình luộc lại mình ăn. Hoặc là mình để dành mình nấu bánh canh ngọt, nấu chè bánh canh tôm. Món nào cũng hấp dẫn hết á, chỉ cần tốn công một lần thôi à. Mà cho ra sợi bánh canh nè, nó dai, nó ngon lắm. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi, ủng hộ. Vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mới nhất miễn phí, ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.